Đó. Một bánh là 4 con. 5 con. Một bánh là 5 con. 8.000 thôi. Tôm rẻ vậy ta? Chưa? Không phải là tự cô mua ở Bình Điền á, cô mua theo giá sỉ á. Dạ. Ồ. Mới, bữa là về cô bán mới được. Ồ, cái bánh nó lật lại nhìn nó đã gì đâu á. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Barefoot Travel. Hiện tại thì Phú đang ở đường Đoàn Văn Bơ, một con đường vừa giống đường mà vừa giống hẻm, rất là nhỏ và xe cộ rất là đông vào bất kể khung giờ. Rồi thì địa chỉ Phú đang đứng là số 403 đường Đoàn Văn Bơ, quận 4. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi thưởng thức bánh mì chiên tôm của cô Sen, rất là nổi tiếng quận 4 luôn, và bán rất là đắt khách, với hình thức làm cũng rất là hấp dẫn và bắt mắt, đặc biệt là cái giá tiền rẻ mà lại cũng rất là chất lượng. Rồi, không có nhiều thời gian mà cả nhà chúng ta qua tìm hiểu nha. Đừng quên like, share cũng như là ấn nút đăng ký và xem hết clip ủng hộ kênh. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Yeah. Rồi. Giới thiệu với cả nhà, đây là cô Sen. Cô Sen là ở đây là có bán bánh mì chiên tôm và chả giò. Con thấy ghi là tôm thịt củ sắn nấm mèo là ở trong cái chả giò phải không con? Con? Trong chả giò đó con. Dạ, đây cô đang làm bánh mì chiên tôm này cả nhà ơi. Đây, cô đang làm bánh mì chiên tôm. Rồi. Hiện nay là giá một cái 8.000 đúng không cô? Đúng rồi, giá cái 8.000. Đây là một cái vậy hả cô? Ừ. Được. Cái 8.000 hả? Rồi, một cái 5 con tôm. Quá trời luôn. Bởi vì tôm này cô mua ở Bình Điền á, giá nó nới hơn. Dạ. Thành thử ra về cô bán mới cho nó dễ bán đó con. Dạ. Đó, một cái gì 8.000, ăn chất lượng luôn. Còn nước tương nó cô nấu bằng me. Dạ. Với lại nước dừa nữa. Mình thử cho ngon lắm con. Đây nè. Me, nước dừa. Nếu mà mua mang về là mình đều sẽ có một cái ly vậy nè cả nhà. Ớt thì bỏ ở dưới, tương là bỏ cho bịch được như vậy. Đây. Ớt của cô làm luôn nè. Con ai dạ. Cô gì cô mua thì. Rồi, lấy ớt rồi bạn. Ớt này là mình mua cái dạng người ta xay sẵn hả cô, hay là cô sẽ xay nữa? Cô mua ớt trái rồi kêu người ta xay. Dạ. Mua ở chợ Bình Điền luôn con. Nội nhìn nó đẹp quá rồi cả nhà ơi. Cô xếp đều lên hết. Trời ơi. Không giống quy gần bạn ơi, nó nổ. Chưa đâu, nó chưa có nổ đâu. Nãy là nãy mới để vô. Chịu khó xíu đi. 11 giờ là cô bắt đầu dọn ra đúng không cô Sen? 11 giờ là cô bắt đầu dọn. Ngày trai cô Sen có bán không? Có luôn. Ngày có luôn. Bán luôn rồi. Tới mấy giờ chiều tối thì cô Sen bắt đầu nghỉ? 5 giờ cô hết rồi. 5 giờ là cô hết rồi.
Đó, nè cả nhà, đây là những cái bánh mì. Này là cô nhờ lò cắt luôn hay sao cô? Hay là Không, mua cô về? cô tự cắt. Dạ, cô cắt đều miếng nè cả nhà. Đó, Một bánh là 4 con. 5 con. một bánh là 5 con. 8.000 thôi. Tôm rẻ vậy ta? Dạ. Không phải đâu, tự cô mua ở Bình Điền á, cô mua theo giá sỉ á. Dạ. Cô mới, bữa ra về cô bán mới được. Ồ, cái bánh nó lật lại nhìn nó đã gì đâu á. Còn trong bột này là có nước dừa, có hột vịt, có hột gà. Hàng gì con thấy nó có cái màu cam cam đỏ đỏ. Đúng rồi, hột gà với hột vịt chung luôn con. Rồi, cô làm quá chất lượng luôn. Bởi vì trước nó con thử ăn cái bánh của cô ngon lắm. Dạ. Nó vừa béo vừa thơm luôn. Chỉ có 8.000 thôi cả nhà ơi. Rồi. Bởi vì cô bán vậy là cô lợi ích lắm. Thời buổi này mà cô bán 8.000 là rẻ lắm luôn á. Đúng rồi, cô bán cô lợi ích. Và đặc biệt cái chả giò của cô là cả nhà, là cô nhúng thêm cái bột vô cô chiên nữa, chứ không phải là chỉ chiên chả giò không. Đúng rồi, đó là cô nhúng thêm Đó, đó là cái đặc trưng riêng của cô. Tự vậy trong bột có nước dừa nè, Dạ. có hột vịt nè, hột gà nữa. Dạ. Đó, nó đủ chất lượng luôn. Dạ. Thử ra khi mà ăn chả giò rất ngon. Chả giò ở trong có tôm, có thịt, có củ sắn, có nấm mèo. Dạ. Chả giò là bao nhiêu một cái cô? Cũng 8.000. Cũng 8.000 luôn. Rồi. Được cô bán một giá nè. Cái màn nó đẹp quá ha cả nhà ơi. Miền nào? Cô là người miền Tây. Miền Tây hả? Cô ở đâu? Ba má cô ở nhà thờ Ba Chuông á. Dạ. Nhà thờ ngoại ở bên đó, Tậu Trì ở bên đó. Ồ, vậy là món này là cô có được truyền lại đó hay là cô tự sáng chế vậy cô Sang? Cái món này là cô tự sáng chế. Tại con thấy thường người ta chiên không có cái kiểu khác lắm. Của cô nhìn lại rất là hấp dẫn luôn cả nhà thấy không? Bởi vì tương cũng vậy nữa, cô Dạ. cũng tự sáng chế là cô nấu bằng nước me. Dạ. Rồi cô bỏ nước dừa. Dạ. Đó, cho nó ngon. Mình thử ăn thử coi. Nước tương thơm lắm. Dạ. Thơm mùi nước dừa, rồi thơm nó hơi chua chua, nhưng mà đừng bỏ nhiều me quá. Bỏ ít thôi cho nó có vị chua cho nó ngon thôi. Sang nó là chia sẻ rất là kỹ càng và tận tình luôn. Sang này dễ thương quá trời luôn. Wow, đây nè cả nhà ơi. Trời ơi, nó vàng rụm rực luôn. Đó, chín rồi đó. Ngồi thấy nó bự gì đâu á nha. Bởi vì cô bán 8.000 đắt lắm. Quá chất lượng luôn. Nhiêu lên bao nhiêu à? Hết cái gì à? Rồi tính ra cái này giống như mình nó rẻ hơn ngồi bánh mì thịt nữa. Mua cái này mình thịt tương này nọ lên ăn là cũng được một bữa đó cả nhà. Nè tôm của cô nè. Tôm tôi còn để dưới cái xô nữa, cô ướp đá ở dưới á cả nhà. Chút nữa cô mở lên cho con coi thử nha. Rồi. Rồi. Cô mở lên cho con coi. Rồi. Đây nè, đó. Cả nhà để ý thì xung quanh cô là dưới đất là cô lót giấy báo nữa để em dầu cũng như là có rớt thì không có sợ gì dưới đất. Đây, phú mượn của cô. Chả giò chưa chiên. Đó, bánh tráng ở ngoài, nấm mèo, cà rốt, chúng ta có thể thấy rõ ở trong luôn ha. Đó, mà không phải chiên gì không, mà là cô nhúng vô bột cô chiên nữa. Hồi nãy là tới là cô chiên này rồi, nhưng mình chưa thấy được cái công đoạn đó. Đó, hồi mình canh là mình quay chia sẻ cả nhà. Rồi bắt đầu là khách vô mua liên tục của cô nè. Đông lắm không cô? Bữa giờ đông lắm không cô? Đúng rồi, đông lắm. Mà cái này là mà cô lấy bao nhiêu ổ bánh mì cô bán được cô? Coi như là một buổi cô bán vậy là 50 ổ bánh mì đó con. 50 ổ.
Wow. Mà nãy nghe cô kể là có người mua tới 30 miếng rồi. Ừ. Chị đó là 30 miếng. 30 Quan cây quát lại mua nhiều. Là 240. 30 miếng, một ổ là cắt được làm 4 hả cô? Đúng rồi, ngộ cái mình Ổ cắt làm 4. Gỗ ác làm 4 mà 30 miếng là Vớt ra. ừ. Là 12 ổ. Đúng không ta? có một ổ chỉ 4 miếng. Một ổ chỉ 4 miếng. 10 ổ. 40 miếng. Là 50 ổ là được 200 miếng. Dạ. Đây có một vị khách, dạ em chào chị. Chị có thể giới thiệu tí xíu không ạ? Chị tên Hoàng. Dạ, chị ở đâu? Ở quận 7. Chị quận 7 chạy qua đây. Chị xem rồi. clip là chị qua đây mua. Không, chị biết cô Sen này bán lâu lắm rồi, Dạ. mua mối á. Dạ. Mối luôn, vậy là ăn bao nhiêu năm hả? Cũng mấy năm rồi đó, mua mẹ chị thích ăn món này lắm. Dạ. Là mua ba, em thấy là có chả giò nữa mà chị mua bánh mì không hả? Chị có ăn chả giò luôn? Mẹ chị bà thích ăn bánh mì hơn. Dạ. Bà thích cái nước tương á, nước tương của cô ngon. Dạ. Rồi. Cảm ơn chị chia sẻ nha. Dạ. Rồi con về. Rồi mình phải đăng ký, không thôi là hết cả nhà ơi. Chắc cô Sen bán cho con 5 cái chả giò với 5 cái bánh nha. Dạ. Dạ các bạn. Thì mua dư trước đi, chắc hồi sợ không có nữa. Nó lâu tính sai cho mọi người, chọc mọi người thôi nha, chứ mình Chứ thật ra là chứ không là sai thiệt á. Sai thiệt á. Dạ với tại tự nhiên khi lâu lâu quay cái đầu tập trung không có nhớ. Nhân bậy nhân bạ không. Rồi, đó. Cô vớt mấy cái dụng cả nhà. Trời ơi. Đây cả nhà ơi, coi cô chiên chả giò nè. Đó, cô nhúng vô bột nè. Tại vì trong bột này có nước dừa nè, có Dạ. hột vịt nè, có hột gà nữa. Hột gà. Mình thử ra mà nó thơm lắm, nó đủ món. Không Không mà- phải nhúng có bột nó mới ngon con. Không mà thật sự là thơm thì cả nhà, thì mình đứng đây nè, cái mùi chiên á, cái mùi thơm của cái bột á nó bay lên. Thì nó nhờ có nước dừa đó. Dạ. Nó thơm lắm. Cô Sen bán này bao nhiêu năm rồi cô Sen? 4 năm rồi con. 4 năm. Ở đây thì cô chỉ bán mang đi thôi nha cả nhà ơi. Cô chỉ bán từ 11 giờ trưa cho tới 5 giờ chiều à. Dạ. Rồi xong rồi cả nhà ơi, chỉnh trang lại sau những giây phút tức đầu tắt mặt tối. Thì bây giờ là chương trình ăn bò ngủ bụi ngồi bên hiên nhà của một chú mượn nồi. Rồi bây giờ thì chắc là Gia Phú cho mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức chả giò và bánh mì chiên tôm của cô Sen. Đây là chả giò, Phú là cắt. Tao quay bánh mì chiên tôm trước. Đây chả giò Phú là cắt sẵn rồi nè. Đó, bây giờ chúng ta có thể nhìn thấy nhân ở trong. Phú thấy thì có ruốc nữa đó. Đó, đúng rồi, cái cam ruốc, thịt, củ sắn, nấm mèo, 8.000 cho một cái chả giò khá là chất lượng. Và đây là bánh mì chiên tôm, 5 con tôm. Nhà thấy cái miếng này nó bự không? Hồi nãy nó phồng lên nó bự nữa ha. Miệng mình thì không đủ bự để mà cho nguyên một miếng này, cho nên mình cắt ra. Nhỏ nhỏ cho nó dễ ăn. Thao tác chuẩn bị. Rồi thôi dít cái bàn ghế qua xíu đi cho nó lại một bên nha. Rồi, ok. Đây, Xá xỉ. hủ tương theo như lời của cô và của chị khán giả là hủ tương thần thánh làm nên thương hiệu cô Sen. Nóng lắm, hiện tại nó vẫn còn đang rất là nóng. Vừa ăn vừa thổi á. Cái này làm nửa cái thôi, chủ yếu là bánh mì chiên tôm. Ngon. Trong cái chả giò này cô bỏ cũng khá nhiều tiêu á nhờ, ăn mà có nó thơm. Tương me, chua chua ngọt ngọt, rất là vừa phải.
giòn béo thơm rồi đó, cái bột của cô. Cái bột sẽ có một chút xíu dai dai, giòn rụm ở bên ngoài. Rồi chấm cái tương này cả nhà ăn vô á rất là làm sao ta, nó ngập nước của nhân ở trong miệng mình đó, cảm giác ăn cũng không có khô. Nhân ở trong đều luôn. Rất là ngon. Không nửa cuốn rồi đó. Nhà ở bên cũng bự. Cú nù luôn. 8.000. 8.000. Chất lượng thật sự. Hai ra mình zoom vô cái Đầy nhân. Nấm mè phủ sắn, tôm và ruốc. Có tiêu nữa. hấp dẫn quá, Quá hấp dẫn luôn. Sau giây phút bàn luận suy nghĩ lại thì Phú thấy cầm nửa cái thì chắc là mọi người sẽ không có đã mắt bằng cầm nguyên cái ăn đâu ha. Mình lấy cái bự nhất. Đây. Quá xá luôn. Cái này nói chung là cái món này thì chắc chắn là nó phải có dầu rồi, cho nên là món đồ chiên, mà đồ chiên thì bao giờ cũng có dầu. Cho nên nhưng mà chúng ta cũng lâu lâu thèm đồ chiên thì chúng ta ăn trong cái mức độ cho phép, một tuần cũng đừng ăn nhiều quá nha cả nhà. Chiên thì nhiều cholesterol. Như tụi mình giờ là bắt đầu sợ rồi. Vừa là mới 33 xương xanh thôi. Trẻ là không sợ hả? Trẻ thì đỡ hơn, lúc đó cơ thể nó còn bộ máy hoạt động tốt, sàng lọc tốt. Cả nhà nhìn thấy 5 con tôm đều ha. Cô để nguyên con luôn. Đổ rồi nè. Nhiều. Biết ngay mà. Hấp phú ba. Người cao thì nó quay. Đúng rồi. Đó. Con tôm ăn được không? Chín nè. Đảo vậy. Thơm ngọt, giòn thơm. Cái phần bột ở trong của bánh mì nó vẫn còn cái độ mềm dai nữa nha. Quay qua luôn. Đó. Vào bên trong nó chỉ là cái bề mặt bột của bên ngoài thôi. Ngon, độ dai đó thấy nha. Ăn nguyên con tôm. Bột con làm nó thật sự chất lượng, ăn nó thơm thơm, béo béo nhẹ. Cái gì vậy bạn? Tôm. Rồi. À. Hay thế. Này có tương ớt nữa không? Ăn này thì nó mình nghĩ là tương có thử tương ớt ít hơn là ăn mình không thích cái dạng ớt như vậy. Ớt dạng dễ sặc. Đâu? 8.000 cho 5 con tôm. Mình thấy nhiều hàng bánh mì chiên tôm rồi, nhưng mà thực sự là cái bánh mì chiên tôm ở đây của cô là nhìn là hấp dẫn liền luôn ha cả nhà. Đây bạn hỏi cần đưa số mình cầm lên cho bạn cho. Chi cực khổ vậy bạn. Đó. 5 con tôm rồi các bạn. Này mình phải gọi cô là nữ hoàng bánh mì chiên tôm luôn. Đặt cái tích gì luôn, nữ hoàng bánh mì chiên tôm quận 4. Không mà bây giờ cô có thương hiệu rồi, cô Sen, phải đặt cô Sen vô. Bánh mì chiên tôm cô Sen. Đúng rồi. Nước tiếng quận 4. Chùm cục. Vừa dọn ra là bán hết. Mà hết thiệt. Cái nào lên mâm là hết rồi liền, không có đầy mâm nữa. Đây, cả nhà thấy cái phần ở trong nó sẽ có một chút xíu cái phần bột đỏ đỏ không? Nó thấm một tí xíu vô của cái bột kia. Cái bột cô nhúng á. Dính như một cái lớp bột ở trong bánh mì.
giòn bên ngoài, mềm dẻo bên trong, ngọt của tôm, béo thơm của bột. Một món ăn giặt no cũng được nữa. Ở đây ăn với rau biết sao hả? Cái ớt này của cô á, nhà ăn cái gì nó hơi bị đắng đắng nhẹ. Các giờ xay họ xay sát quá cho nên cơm này nữa nha là kết thúc cái clip luôn nha cả nhà. Nếu mà cả nhà mình không ăn bánh mì á, ở nhà mình cũng có hay làm, mình thích cái món này mẹ mình làm là nhúng với bột, tức là lấy tôm mình nhúng với bột rồi mình chiên, rồi làm cái sốt cà nữa, ăn chung với cái sốt cà với cái bột đó ngon. Mưa hả? Mưa hả? Ồ, trời đang nắng nè. Rồi thôi, tôi tới cả nhà ăn cơm luôn nha. Đấy chắc. Mì chiên tôm anh ơi. Mì chiên tôm, chả giò, tôm thịt 8.000 một cái, 8.000 một cái, nức tiếng quận 4 của cô Sang. Rồi cả nhà ơi, vậy là ngày hôm nay là cũng đáp ứng được cái yêu cầu của một số bạn là quay bánh mì chiên tôm của cô Sang. Và phải nói là cả nhà có thể thấy là cái hình thức wow, rất là hấp dẫn nha. Ai mà đã từng ăn của cô rồi chia sẻ cảm nhận cho mình biết với nha cả nhà. Quay cái góc này nó hơi lạ một tí xíu, cả nhà thông cảm nha. Rồi đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những hấp dẫn kế tiếp. Cảm ơn cô Sang. Chào cái nè.